Maybe let's continue with the six principles my master taught us. Tiếp tục bàn về cái lục đại tông chỉ mà ân sư thầy dạy. We talked about the first three principles: no fighting, no greed, no seeking. Mà nói ba cái đại tông chỉ đầu tiên là không tranh, không tham và không cầu. Okay, those are the equivalent of cái ba cái tông chỉ đó, nó tương ưng với cái ba cái giới bên Phật giáo mình là không sát, không đạo, không trộm cắp và không có tà dâm. Okay, they correspond to the Buddhist first three rules of morality for a lay person. No killing, no stealing, and no sexual misconduct. Okay. Somehow we managed to go through these three aspects of the foundation of the Buddhist rules of morality, the foundations of virtue, if you will. Mình đã nói qua ba cái phần đầu của cái căn bản, của cái nền tảng đạo đức của cái Phật giáo mình. Okay. In fact, if you look at the other three major religions of the world, thực sự nếu quý vị nhìn tới những cái đại tôn giáo khác, ba đại tôn giáo khác của thế giới này, that is Christianity, Islam, để nói về cái Cơ đốc giáo, Hồi giáo, and what else? What's the third one? Right? Catholic. Okay. The Catholics, the Christianity, the Islams, and the third one. I'm not sure what the third one is. Cái thứ ba là gì ha? Huh? Hinduism. Yeah, Hinduism, I suppose. I can accept Hinduism. I could call it Taoism, whatever. Okay. Ba cái những cái tôn giáo lớn của thế giới này. So we talk about the major bona fide proper religions of the world. Actually, you look at their morality; they actually are based on the Buddhist rules of morality. They're very, very similar. Thì quý vị thấy những cái tôn giáo khác á, cái đạo đức của họ, cái căn bản đạo đức của họ cũng như vậy đó, cũng dựa trên cái nền tảng đạo đức của mình. Okay, so there are a lot of similarities about this, and I need to admit to you, I need to make a confession to you that when I was in my early days as a left-form person, I was very leery to talk about this. The more I learn about these rules, these five precepts, I find it very difficult to explain to lay people, to most people. Lúc đầu thầy mới bắt đầu tu đó, học được cái giới đó, giới pháp của Phật giáo mình, thì thầy rất là thấy khó khăn mà giảng những cái giới này. Okay. And it's still, as you notice, it's still very difficult to talk about. Because it seems like it's out of step with the times. Nó cũng vẫn hiện bây giờ vẫn rất là khó nói, là tại vì quý vị thấy có vẻ nó lỗi thời lắm. Thời buổi nào mà nói tại sao mà cấm cái chuyện tình dục. Just in particular, last night we talked about no seeking. Why is that? These modern days we shouldn't indulge in sexual relations outside of marriage. Okay, it's a very difficult topic to talk about, and yet, we need to talk about it because
the non-Buddhists need to be aware of it. They need to be aware of our Buddha's incredible wisdom. Và mình phải cần nói những chuyện này, mặc dù nó khó nghe, người ta không tin, nó có thể xúc phạm người khác. Để mà nói để cho người không phải là người ngoài những tín đồ Phật giáo mình đó, người ta nghe biết được cái trí huệ mà nó siêu việt của Đức Phật. Okay, they don't have to believe it, but they should be aware of it, that there is something that is based on the transcendental wisdom of our fundamental teacher, Shakyamuni Buddha. Tại vì những cái này nó dựa trên cái trí huệ siêu việt của cái bổn Phật. Okay, sometimes I find that sometimes when you teach people and and wish to help them raise the level, you open the wisdom, you need to tell them things that actually must be difficult for them to swallow. Trong 12 năm qua thầy dạy, thầy Hoàng Pháp, thầy thấy một cái điều kiện mà mình cần có khi mà nói Pháp mà để giúp người ta thăng tiến đó, thì mình phải nói, không thể nào tránh được, phải nói những cái mà người ta không chấp nhận được, mà khiến người ta khó chịu. They're actually very uncomfortable with these people. Take for example, I started teaching meditation. Như thầy bắt đầu dạy thiền. The first thing I taught is Full Lotus. Thì việc đầu tiên thầy dạy là thiền kiết già. And clearly a lot of people couldn't make it. Nhiều người ta không chịu theo. But those who made it, mà người mà làm theo được, they became very, very happy and very pleased. They took the plunge. Những người ta khi mà ta chịu khó làm như vậy đó, thì họ sau này họ cảm thấy rất là có lý và rất là tốt cho họ. They get so many benefits from meditation. Okay. Cái thiền mà nó khó như vậy, nó lợi nhiều như sao. And I saw how these people who were willing to do that's very difficult for them. Những cái người họ sẵn sàng làm những chuyện mà nó rất khó làm. They ended up progressing and improving their lives. Thành thấy họ chịu khó làm như vậy thì họ tiến bộ, và thực sự là họ cuộc sống của họ nó rất là cải tiến, rất là tốt hơn nhiều, tốt đẹp hơn nhiều. Alright, that's why that gave me the encouragement to keep at it. Thành thấy mới phấn khởi tiếp tục dạy những cái khó. I continue to talk about things that are difficult to talk about. And tiếp tục nói những cái mà nó khó nghe. Because it's not because it's my wisdom, but it's because I want to share with you the sage's wisdom, the Buddha's wisdom. Tại thầy muốn chia sẻ cùng cái trí huệ của những cái vị đại thánh nhân, những vị Bồ Tát, những vị Phật. Alright, if I can do that, then I've done what I'm supposed to do. Nếu như vậy thì được á, để làm được như vậy thì đã làm xong 4 phần của thầy. So if you see, you notice the books from they're translated from Master YongHua, from his disciples. Để ý những cái sách ngài đệ tử ngài Thiền Hóa dịch ra đó. They seem to avoid the deep explanation as well, the difficult explanations as well, translating those. Thì họ lúc mà phiên dịch ra, họ dịch những cái mà nó không có khó nghe. Những ngài phát ngài Thiền Hóa, because my master's teaching has many levels. Ngài Thiền Hóa đệ tử nhiều lắm, thành có nhiều trình độ khác nhau. So his teaching has to be addressed to
disciples of many different levels. Okay. Trình độ nhất là những trình độ mà thấp với cao nó cùng một phòng với nhau, cùng ngồi nhau mà nghe như vậy đó, thì ngài vẫn giảng được. My master is a genius, is able to explain the Dharma to a room full of people that are so wide apart, so far apart in terms of comprehension and wisdom. And is never afraid to explain it. And I don't know why they choose to only pick out the things that are non-controversial. Thì thấy tại sao học trò ngài lúc mà dịch ra mấy cái cuốn sách ngài đó chỉ còn những cái lời giảng của ngài mà nó không có khó nghe thôi. Okay. All right. So now, number 4 is no selfishness. Cái thứ tư là không ích kỷ. Okay. Let me explain. Let me read to you what they called from his teaching. Để thầy đọc cái phần này cho quý vị nghe. Cái ngài giảng là sao? Okay. I believe he explained this probably at the early stages where people didn't know much about Buddhism, so that's how he explained it. But later on, as he talked more about the 6 principles, I'm sure he had to dive a lot deeper into that, because now his students later on are much higher level. Thầy tin rằng những cái lời giảng này lo từ lúc đầu mà ngài giảng pháp, lúc Đại Tông Chỉ, lúc đầu mà giảng thôi. Sau này thầy nghĩ nếu mà giảng thầy lúc Đại Tông Chỉ này có những cái phần ngài giảng nó cao hơn nhiều. Okay. Tại sau này học trò ngài trình độ nó cao hơn rồi. Just like you know, if I explain to you at this level, I'd be wasting your time. Giống như quý vị vậy, nếu mà thầy giảng những cái này thì nó phí thời giờ của quý vị. Okay. He says no selfishness. Ngài nói không ích kỷ. Why do people seek outside? Selfishness pushes people into seeking. They calculate for their own interests alone without regard for other people. Selfish people are afraid of everything. Tại sao con người đi ngoài cầu? Đó là tại vì cái lòng ích kỷ. Họ cứ tính toán lo cái tư lợi thôi mà không nghĩ tới cái khía cạnh của người khác, cái lợi của người khác. Cái người mà ích kỷ đó sợ hết tất cả mọi sự, tại vì cái tâm của họ là nó tối đen và không thể nào thấy ánh sáng được. Họ không thể nào chịu thiệt thòi, cho nên họ luôn luôn có được cái sự lo sợ và cái paranoia in Vietnamese, và cái hoảng loạn. Okay. Why the selfish people are afraid of everything? Because their minds are dark and they cannot see the light. They don't want to take a loss, so they often are riddled with fear and paranoia. This is a very, very general form, because Master YongHua, I think at this time here, he chose to explain, starting with no fighting, then he justified no fighting, and then he justified no greed in light of no fighting, and then no seeking in light of no greed, and then no selfishness in light of seeking. Ngài Thiền Hóa lúc mà Ngài giảng cái này, Ngài bắt đầu bằng cái vô tranh, xong rồi Ngài mới giảng là cái không tham á, tại vì nó liên hệ tới vô tranh, rồi cái không cầu nó liên hệ tới không tham, rồi cái không ích kỷ nó liên hệ tới cái không cầu. Okay. I feel that this is a very important teaching for the Buddha. Đối với thầy đấy, cái pháp là pháp rất quan trọng Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đem tới cái thế gian này. Therefore, I would prefer to explain it to you the 6 principles in light of the 5 precepts. Bởi thầy chọn là giảng cái lục đại tông chỉ này vào chiều sâu hơn
bằng cách cho quý vị thấy cái liên hệ giữa cái lục đại thông chỉ này với cái ngũ giới. Okay. The five precepts are the foundation of all the Buddhist rules of morality. Cái ngũ giới đó là cái nền tảng của tất cả những cái pháp giới trong cái Phật giáo mình. Thành ra nền tảng của đạo đức của Phật giáo. And that's why it's very important to talk about these concepts. Bởi vì mình cần nói những cái quan niệm này. The rules of morality are what they are. Những cái giới này đó, là chỉ là giới thôi. They're meant to be a guideline, meant to be an ideal. Giới là một cái tiêu chuẩn, một cái lý tưởng that we all strive to get better and better at it. Cái giới là cái lý tưởng nó cao lắm, nó khó làm lắm. Thành ra mình ai khi hiểu cái giới rồi mình cố gắng càng ngày càng giữ cái giới nó thanh tịnh hơn. We all have a lot of room to improve. Tất cả mọi người, I speak for myself as well. There's a lot of room for improvement. Ai cũng có có thể phải tu hành nhiều hơn nữa để càng ngày cái giới nó càng thanh tịnh hơn. To the point where you keep at it until you reach the level of perfection, cho tới khi quý vị đạt được cái vẹn toàn của cái giới thể, that is the state of a Buddha. Đó là cảnh giới của Đức Phật. Until then, we all have a lot of work to do. Trước khi quý vị thành Phật á, cái đạo đức mình á, ai cũng mình cần phải tinh tấn hơn nữa. Is that clear? So it should be understood like it's an ideal. It is this is the standard for the utmost level of purity that anyone can achieve. Là cái giới thể nó diễn tả đó, mô tả đó, cái trạng thái của cái thanh tịnh mà tối cao nhất mà bất cứ ai cũng có thể đạt tới được. Okay, you look at that, you see that all the stories or the tales of morality and virtue in our world actually fall within the domain of the Buddhist precepts. Quý vị nghe những cái chuyện mà đạo đức, nghe những chuyện mà tốt thiện nhất trong cái thế gian này đó, nó nằm trong cái giới thể của mình. Questions? Ai thắc mắc gì không? Đạo. Okay. Yeah. Đạo. As soon as he gets his attention, he's happy. Yes. I heard of something also. I heard somebody said that the teaching of Confucius was basically laying the foundation for Buddhism. Yes. Confucius was Shui Yue Bodhisattva. According to my master, theo ngài Thiền Hóa nói đó, câu hỏi là đạo Nho đó là chuẩn bị cho đạo Phật. And the question is that rumor has it that Confucianism is laying the foundation for Buddhism. Actually, my late teacher said Confucius is a bodhisattva by the name of Shui Yue. Thì ngài Thiền Hóa ngài nói Khổng Tử đó là một cái vị Bồ Tát tên là Thủy Nguyệt Bồ Tát. So before the patriarchs brought Buddhism from India to China, okay, they had to lay the groundworks for Mahayana. Thì trước khi đó mà bên Ấn Độ đó các tổ đó quyết định là dời cái Phật pháp Đại thừa mình từ Ấn Độ qua nước Trung Hoa đó, thì họ phải chuẩn bị để mà đem nó qua. So they started by sending the bodhisattvas over there. Thì họ bắt đầu Phật giáo mình, Phật Bồ Tát bắt đầu gửi
những cái nhân viên qua bên Trung Hoa trước để mà sửa soạn, để chuẩn bị, they got ready. So Confucius is a bodhisattva came over there and taught the Chinese Confucianism. Bởi Khổng Tử mới được gửi qua bên Trung Quốc á, đi dạy đạo nho. And you notice typical of these bodhisattvas, quý vị để ý những cái vị Bồ Tát, the great bodhisattva, những Bồ Tát giỏi đó, they struggle like heck. Bồ Tát giỏi khổ sẽ khó khăn dễ sợ lắm. No one is rich and glorious and have it made. Cái vị để ý những cái người mà Bồ Tát người ta qua ta làm việc, mấy người giỏi đó làm chuyện đại sự đó, toàn là khó khăn, chật vật, khổ sở, dễ sợ, không có người nào qua một chuyện dễ dàng hết. So for the Bodhisattva who became Confucius, born in the world as Confucius, he struggled his entire career. Quý vị thấy không? Ngài Khổng Tử khi mà ngài sinh ra làm Khổng Tử đó, cực khổ cả đời luôn. He struggled and he had so many difficulties. Khó khăn dễ sợ lắm. Okay? And he made sacrifices in order for his students, okay, to become more rewarded, more recognized than he was. Thành thời lúc ngài Khổng Tử còn sống, đệ tử Khổng Tử nó còn nổi tiếng mà còn giàu có hơn Khổng Tử nhiều, thành công Khổng Tử nhiều. Okay, that's what he said. It's just a simple rule that great men are misunderstood, great men are underappreciated. Quý vị thấy cái đó là cái chứng minh quý vị thấy những cái đại vĩ nhân đó, khi mà họ còn sống không có ai nhận ra được họ hết đó. Yes. Okay, so Confucius was the first one to be sent over. Thì thứ nhất là Khổng Tử là Bồ Tát, Thủy Nguyệt Bồ Tát để gửi qua Trung Quốc trước. Okay. And then Lão Tử, after that Lão Tử came. Thì sau đó Lão Tử mới được gửi qua. Okay. Now Lão Tử, according to my master, is Mahakāsyapa. Thì theo ngài Tiến Hóa đó, Lão Tử đó là ngài Mahakājip. Okay, so you notice that with the foundation of Confucianism, now the Taoists came along to advocate what? Sau khi mà nói về cái lý của cái đạo nho rồi đó, thì Lão Tử ra đời để làm cái gì? What for? Anyone knows? Có ai biết Lão Tử ra đời khác biệt? Cái Lão Tử ra bên Trung Quốc để làm gì không? Anyone knows? The Chinese don't even know, người ta không biết hả? You don't know it? You never heard about this before ngay giờ này hả? Most of you have more Chinese blood than anything else. Đại đa số quý vị toàn máu người Hoa trong đó. Yeah, Taoism, đạo giáo. Đạo giáo là sau này đạo giáo gửi qua, thì cái đạo giáo đó là cái công tác của đạo giáo để làm cái gì? Anyone knows? After Confucius laid the foundation of the principles, okay, ngài Khổng Tử dạy cái luân thường, cái đạo đức. See, Confucius taught about the rules of morality. What is morality? Okay, etiquette and so forth. Okay, propriety and so forth. And then Lão Tử came along to do what? Lão Tử tới để dạy cái gì? Cultivation. Very good. Tu. Cultivation. What do you need to do? What are the techniques for developing samadhi? Ngài Lão Tử đó, ngài qua đó, ngài dạy cái phương pháp tu để mà tăng trưởng cái định lực của quý vị. You see, it has to be both. Nó phải có song song với nhau. Lý và sự. You have the principles and the actual practice. Principles, practice. Lý và sự. Lý và sự. You always must have this in order to transcend.
Muốn giải thoát phải có lý và sự. You must have to learn about the principle first and then the practice. How to put the principles into practice. Trước phải học cái lý cái đã, xong học cái phương pháp để mà áp dụng cái lý này trong mỗi cuộc đời của mình. So you learn about principles and then the practice is how to apply the principles in your daily life. Any questions? Đạo sĩ đó. Đạo giáo rồi tới đạo sĩ không? Đạo giáo cũng ra đạo sĩ. Đạo sĩ là cái ông thầy mà như là Trương Tâm Phong vậy đó, là nửa mạc nửa mỡ vậy đó. Là làm thầy tu, nửa thầy tu, nửa trần tục. Okay. Lơ. You see, the Taoists have something very interesting. They have like a half lay person, half monk. Okay, so like Trang San Feng. You heard of him? That's who invented the Tai Chi and Wu Tang. Trương Tâm Phong là Trang San Feng is a great Taoist immortal. He originated as a monk from a Shaolin. Thì Trương Tâm Phong lúc trước là làm sư ở chùa Thiếu Lâm, xong rồi tách ra, xong rồi dạy đạo giáo. So he practiced Taoism and he's created Tai Chi. Ông chế ra cái Tai Chi. Alright. So they are very good at meditation. Họ thiền giỏi lắm. But still quite not as good as the Hinayana. Even the Hinayana meditation is far better than Taoist meditation. Thực ra bên Phật giáo mình cái thiền nguyên thủy cao minh hơn là thiền đạo giáo nhiều lắm. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, Anna. Master, to put your theory into practice. Yes. To me, that's a very difficult task. What is the... Ditto, me too. It's a very difficult thing. It's nice to talk about theory. It's nice to talk about no greed, okay, no fighting, but no anger. I ask my disciples. I blow my top at them all the time, every day. You know you're not supposed to, but you still do. Okay. Nói cái lý thì dễ lắm. Nói là mình không tham, mình không tranh, mình không có giận này nọ, chứ mỗi ngày thì mắng với học trò thầy tỉnh bơ. Ngày nào cũng mắng. Yes. Talking about that, my latest discovery, I realized, because before that I always thought like, all the monks, all the cultivated monks, they were perfect. My latest discovery is when I learned that all these monks... All the great monks are perfect. It's low-level monks like me who are imperfect. These other monks, We have tempers, we have greed. At least, and then even the living Buddha, I don't know, the Tibetan living Buddha, he has temper too. Which one? The 7th... Ta Bảo Phả Hoằng, right? Yeah. He has a temper too. He said that to everyone. And he said he's just a human being like anybody else. And Don't believe it. What is he then? When he dies, I will tell you who he is. I said, don't believe him. Can you tell me? He's no ordinary person. I just don't like the fact he accepts the title of Ta Bảo Phả Hoằng. He's no Ta Bảo Phả Hoằng. He's far from it, but he's a very, very special individual. Far from him. The title, to me, in the Tibetan keeps on blowing up these titles is nonsense. Okay? You never call yourself a great Master YongHua. Never. It's us who revere him and say, great Master YongHua. He says, I'm just a monk. It's no title. I'm just a patriarch. Because that's what I do. But you don't allow people, you don't go, I would never go in system that says, Ta Bảo Phả Hoằng YongHua. Never. I tell you, never ever. Okay?
It's an insult to the other monks and nuns. Think about it. No, if such a system to me, I don't like it because it's insulting to monks like me. I'm a lowlife. And so how can someone who's a Taba Phawang up there? What about someone who's better than he is? There are so many monks, I tell you right now, I know who's better than he is. They don't call themselves Taba Phawang. So for someone who's not a Buddha, who calls himself Taba Phawang, shows lack of respect for the other much more advanced monks than he is. I don't like such a system. Okay, now I'm going to be in trouble with Tibetans. Nói chọc hay chọc Tây Tạng luôn nữa. Tại vì cái ông mà bên kia có gọi là Đại Bảo Pháp Vương. Ông đó là nghe nói là sẽ tiếp kế ông Đà La Lạt Ma. See, rumor has it he's the successor of Dalai Lama. Okay, ông là thừa kế của Đà La Lạt Ma đó. I assure you, he's much higher level than the Dalai Lama. Cái trình độ ông này cao hơn Dalai Lama nhiều lắm, cao hơn xa lắm. It's too far away for Dalai Lama. He's very young. Yeah, còn trẻ lắm. Yeah, he's very young. Rất là trẻ. And he's going to be vegetarian. And for him, of course, if he's anything less than that, I'd be shocked. Ông nói là ông sẽ làm người ăn chay, nhưng Dalai Lama đâu ăn chay. Dalai Lama is not vegetarian. Can we gossip a little bit instead of talking for 5 minutes? I need to release some. Okay, phải xả hơi đi. Okay, can we just gossip tonight? Mình kể chuyện cho nói chuyện vui vậy thôi. Hoặc là nói chuyện thị phi cho vui. You see, Dalai Lama still eats. I know that he's invited by the Jewish people, and he ate fish. Okay. Ngài Dalai Lama đó, thầy biết đó, là ăn cá. Okay. A person with wisdom would not do it. It's against the nature. Cái người mà có trí huệ ăn được, ăn cá không được nữa, ăn nó nuốt không được. You can't even swallow it. It's like it's bitter. It is so distasteful. Cô già có biết không? Cái người mà có trí huệ rồi, bây giờ mở miệng ăn cái miếng thịt đó, ăn miếng cá đó, nó tanh này, nó thối rồi, nó chát chúa vậy, nó không còn ngon nữa. It is no more flavor. Ăn nó khó chịu dễ sợ. So why would they eat it? Cái đó là cái trí huệ người ta, phước báo người ta. Có trí huệ, có phước báo, thành không thể nào làm những cái chuyện mà tầm bậy như vậy được nữa. You see, when you have the blessing, you have wisdom, you don't do that anymore. You don't poison yourself anymore. And it shows a lack of compassion. Và thiếu cái lòng từ bi. I can talk like that because Dalai Lama is practically retired. Okay? Thì nói như vậy tại vì ông Dalai Lama là kể như về hưu rồi, không làm gì nữa hết. He resigned for his head of state position, and he practically is really not doing anything important anymore. Okay? Thì nói tại vì ông Dalai Lama là kể như từ chức rồi mà không làm gì nữa hết á, chỉ không làm chúa của Tây Tạng nữa, mà chỉ là gọi là về hưu rồi. Oh, is he perfect? Now we gossiping tonight. They show up the right time. Nửa giờ trước thì cũng nói gì quan trọng, bây giờ bắt đầu nói thì phi là cái con người khác vào nghe ngay lập tức. This is a good stuff. Okay. So you see, cái người xuất gia đó ăn uống nó quan trọng. When you look at left form people, the diet is very important. Okay, cái cách người xuất gia ăn đó, khi vị thấy ngay trình độ người ta. If you look at the people, the left form people's diet, the way they eat, it shows. It's an indicator of the level. Cách người ta ăn uống đó, cái đồ người ta ăn uống đó, nó tương ưng với cái trình độ trí huệ của người ta. So I repeat for you. Okay? I repeat for you. If a left form person eats meat and fish and eggs
and lobster and so forth, okay? This person has no real wisdom yet because they still find it, what? Flavorful. They still attached to flavors. Tại sao tôi gọi là chưa có trí huệ chân chính? Tại vì cái người đó vẫn còn tham ăn ngon. They greedy for flavors. Okay? Mình như vậy mình biết mình vẫn chưa có trí huệ chân chính. You still greedy for flavors, you have no real wisdom yet. You sure you want to listen to this? Tham ăn ngon đó là chưa có trí huệ. So that's why this lady said something, because I like Tá Bảo Phà Quán. I like a lot of things he's about. I don't like quite a few things that his group does. I find distasteful. Okay, but overall, he's far better than the old Dalai Lama. Cái ông Đại Bá Pháp Vương này nữa, có nhiều cái ông làm hay thì nghĩ ông làm rất giỏi, có nhiều cái ông làm trật thì ông đồng ý. Okay. Thành ra như điều trình độ này cao hơn Đạt Lai Lạt Ma nhiều, thành cái người Tây Tạng tức cười lắm. Đạt Lai Ma có cái gì mà dám ngồi làm thần thánh làm gì? To me, Dalai Lama, his level is not high enough to be like such a big deal. Because in Buddhism, the leader, you leader because you wisdom, not because people like you. Quý vị biết trong Phật giáo mình á, cái người mà gọi là lãnh đạo là tại vì cái người đó có trí huệ, có đạo đức, chứ không phải tại vì nhiều người theo người ta. It's not because many people follow them and believe in them, therefore they should be a leader. No, in Buddhism, okay, the real leaders, remember the hierarchy I talked to you about? Quý vị nhớ thầy kể hai cái giai cấp không? The worldly hierarchy where it's a lot of people believe in you and you're rich, richer than Donald Trump and smarter and so forth. Okay, that's a worldly hierarchy. Cái giai cấp của thế gian này á, người ta dựa trên cái ngoại vật là cái vị tiền tài, danh vọng rồi gì đó, nhiều người theo, người ta tin tưởng cái vị. Cái đó là cái thế gian pháp. Whereas in the true hierarchy of the universe, it's based on your wisdom. Ngược lại, trong cái giai cấp chính của cái vũ trụ này, cái đó là cái trí huệ, nó là giai cấp của quý vị. Okay? So for example, you know, a arhat, một cái vị A-la-hán, okay, mà gặp một cái người vị Bồ Tát, if they see a bodhisattva, okay, they should know better, they should bow immediately. Cái người A-la-hán mà thấy vị Bồ Tát quỳ xuống lại, đừng có nói năng gì hết. Okay, this is real hierarchy. Okay, the first stage Arhat, look at the second stage Arhat. Cái người sơ quả A-la-hán nhìn nhị quả A-la-hán quỳ xuống lại, nó should kneel and bow. Because you bowing to a superior being and you accruing blessings, because the simple fact of bowing. Tại sao mình lạy làm cái gì? Đảnh lễ làm cái gì? Tại vì người ta vài vế cao hơn mình tỏ cái lòng kính trọng, là cái vị đủ là phước, là cúng dường. That's an offering right there. You're creating blessings for yourself. All right? So the diet, these people, the Tibetans, unfortunately, I disagree with them. You know, if I hear this lady say that the Tá Bảo Phà Quán, who is much younger, you know, I think he's a little bit overweight as well. He's commits to vegetarian, to be a vegetarian. Thì cái ông Đại Bảo Pháp Vương này là người ăn chay. Thì nó đương nhiên nè, trình độ ông phải ăn chay đó, ăn mặn đâu có được. I'm telling you, this level, he can no longer eat meat. Ăn thịt cũng được nữa. Okay? Yes. The Korean Arhat like to eat chicken? Yeah, because he has no real wisdom yet. But he says he doesn't get affected by whatever he eats. You really think so? Người nào nói có ông A-la-hán, người Đại Hàn nói là tôi thích ăn gà, thì nói là người thích ăn gà, A-la-hán thích ăn gà, tại họ thiếu trí huệ, chưa có trí huệ chân chính. They have real wisdom yet. So now he says, I'm not affected by what I eat. Okay? Ông đó nói, ông mơ miệng ông nói là tôi ăn như vậy tôi không có bị ảnh hưởng được. Okay?
If he's not affected by that, why should he talk about it? Nếu như mà ông không bị ảnh hưởng cái đồ ăn của ông thì ông nói làm cái gì? Why would he talk about it? Nói để làm cái gì? If it doesn't affect you at all, why even mention it? Nếu thực sự ăn uống nó không quan trọng với ông thì ông nói làm cái gì? Nó không ảnh hưởng tôi được. If it doesn't affect you, then why even bother eating chicken? Save yourself some money. Nếu thực sự nó không ảnh hưởng quý vị thì quý vị ăn gà làm cái gì? Ăn gì đó? Ăn gì đó? Ăn chân ếch nó rẻ hơn tí không? I'm asking you, if the chicken doesn't appeal to him, then why don't you get some frogs? They're cheaper, abundant by the ponds. Mấy cái ao nó toàn là ếch không, nó rẻ hơn gà nhiều. Okay, so the arhats are not supposed to talk about themselves. Cái A-la-hán không nên nói về mình, mà phải cần giải nghĩa là sao mình ăn gà mà không bị gà ảnh hưởng, là cái người này bị ảnh hưởng. So for them to talk about themselves and not being affected by chicken tells me they're affected by chicken. Okay, chicken flavors. All right. So the young Taba Phawang. Now the other part I don't like about that system, and maybe because of not because of lack of respect, lack of admiration in what they stand, what they accomplish. Thì cái vấn đề khác mà thầy không thích về cái hệ thống đó là tại vì không phải là tại vì họ không có sự thành công, họ thành công lớn lắm. But I don't like the fact that they have these inflated titles. They're not necessary. They're against the concept of humility in Buddhism. Tại quý vị biết không? Nếu như mình tự đặt những cái chức lớn, những cái kêu mình là đại bảo pháp vương, là cái tên nó lớn như vậy đó. Okay, thì nó thiếu cái sự khiêm tốn của con người tu hành. I have a problem with that because it lacks humility. Monks and nuns are beggars. Fundamentally are beggars. Cái người xuất gia đó, thầy với cô đó, chúng ta chỉ là ăn mày thôi. Thế ăn mày mà gọi mình là đại bá pháp phương làm cái gì? If you're really fundamentally a beggar, why would you call yourself the great Dharma king, great Dharma queen? Đúng không? Nó ngược lại cái lời Phật dạy. It goes against the foundation of selflessness, the foundation of humility that Shakyamuni Buddha taught us. Nó đi ngược lại cái tông chỉ mà Thích Ca Mâu Ni Phật dạy chúng ta làm người ăn mày để mình không còn cái ngã nữa, để có sống trong sự khiêm tốn. All right? So that's why when I see something like that, I lose interest in investigating further. Là cái hệ thống như vậy thì không thích tới gần. Okay, they work for their own followers. Họ có cái hệ thống, họ theo những người ủng hộ của họ. Nothing wrong with that, but it's not for me. Cá nhân thầy không thích những chuyện như vậy thôi. Okay. I'm perfectly happy here, Blue Mountain Temple, with a dozen of you. And tối nay mà ở Lưu Sơn Tự này, người ta giảng pháp là có 4.000 người nghe, 50.000 người nghe. You see, over there, every time Dalai Lama spoke Dharma, it's 50,000 people, 100,000 people come and listen and participate. Okay, here Blue Mountain, we have maybe a couple of dozen. Lưu Sơn Tự có 20 người là nhiều. Okay. But I like to think that it's quality, not quantity. Người thầy chọc cười, thầy nói là không phải là cái số lượng đông mà cái chất lượng cao nó tốt hơn. All right. Any questions? You can disagree with me. Cái việc có quyền không đồng ý với thầy, phát biểu ý kiến không đồng ý, it's okay. I just express my opinion. Thầy chỉ nói phát biểu cái tư tưởng của thầy thôi, chứ còn thầy không dám nói thầy đúng. I don't claim I'm right. I'm just telling you what I think. Có gì nói vậy thôi. Cô con ơi.
Đương nhiên. Eat chicken in the future, you reverse roles. You become a chicken, the chicken will become you and they eat you. Cái rất giản dị, cái nhân quả nó giản dị lắm. Cái vị ăn gà đó, thì trong tương lai con gà nó thành người, cái vị thành gà và nó ăn cái vị lại. Nó giản dị, it's very simple. Rules of cause and effect. Nhân quả nó như vậy đó. It's okay, but you have nothing to worry about it. You've been doing it for so long that it doesn't matter anymore. Mấy cái vị không cần lo sợ gì hết, đừng cần ghê tởm hết. Mình đã từng làm như vậy quá lâu rồi, từ vô thủy rồi, mình chẳng nhầm. Doesn't matter, we get used to it. Okay? Anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Can you do more gossip? What? More gossip. So what is Buddhism or your understanding of Jesus Christ? Jesus. Do we have the same in I don't know. Based on historical records, I don't know. I don't have that knowledge, no wisdom. So I can't answer you. Hỏi về cái Chúa Giêsu thì sao? That Dharma, that religion is very good, very popular. Cái tôn giáo, cái Thiên Chúa giáo nó rất là thịnh hành. It's because God is actively recruiting followers. Tại vì Thiên Chúa đó là rất thích đi thuyết phục người ta để theo mình, tin tưởng mình. That's what he does. He's very good at that. He loves to do that. Ông rất thích đi chiêu binh, đi tìm những người tín đồ. So that's what he does. In Buddhism, I can give you an example. My master, he never does it. It's just exactly the opposite. Phật giáo mình á, là như cho ví dụ là Ngài Tiến Hóa, Ngài không bao giờ đi kìm Phật tử hết. You know why not? Tại sao như vậy? One is worldly dharma. See, it's a God's realm, the heavenly realm. So they want. That's what they do as far as their vision is, their understanding of their role is. Okay, and the role is pretty important. God recruits devotees so that to keep them in line of goodness. Okay, thì Thiên Chúa đó, ổng đi chiêu người tin tưởng mình để giúp họ sống trong cái lương thiện. Đó là chuyện tốt. So it's a good thing. We encourage him. We support him. Okay. Whereas in our side, it's not worldly dharma, but it's transcendental dharma. Thì phía Phật giáo chúng ta đó là không phải về cái chuyện thế gian pháp, mà nói về pháp xuất thế. Transcendental dharma means that it has a longer range, longer term. Thì xuất thế nghĩa là sao? Xuất thế đừng hiểu lầm, cái xuất thế mình á là có nghĩa là mình trường kỳ kháng chiến. Okay, so transcendental means that reality transcendental is that we have to help our devotees for many lifetimes. Phật giáo mình á, là trường kỳ kháng chiến nghĩa là sao? Mình phải giúp những người mà đệ tử của mình á, theo mình á, rất nhiều kiếp họ mới thoát được. Chứ không thể nào kiếp xong đâu. It's not like it gets done it gets accomplished in one lifetime. It takes millions and billions of lifetimes. Chứ không phải là một kiếp là xong đâu. Là phải tỷ kiếp, triệu kiếp mới có thể xong. It takes a long time. So in our side, we pave the way for that. Thành bên Phật giáo mình á, mình chuẩn bị đi như vậy. Okay? Lâu dài, trường kỳ kháng chiến như vậy. Còn người ta là chỉ một kiếp thôi. Over there, they one lifetime, that's it. Họ chỉ muốn sống, xong rồi lên ở với Thượng Đế là xong.
Their mission accomplished is that you try to be with God by the end of your life. Okay? Bên Thượng Đế họ là muốn tới thân cận Thượng Đế là họ thành công rồi. Còn mình á, mình chuẩn bị người ta kiếp này tới kiếp nọ, từ từ đi. Okay? We prepare them. Yes. Thưa thầy, con có câu hỏi. Nếu mà so về đạo Phật với đạo Thiên Chúa, con thấy người nước ngoài họ theo đạo Công giáo, con thấy cái phước của họ còn nhiều hơn người châu Á. Họ sống trong cái môi trường quá đầy đủ. Vậy con muốn hỏi, có phải là người Thiên Chúa cái phước của họ nó, tại cái cách họ làm họ biết làm phước, họ sống trong cái môi trường quá tốt hơn. Tại vì người châu Á mình theo cái đạo Phật đi, và họ sống trong cái cực khổ, không có bằng cái người phương Tây này. I did think about it. So that's why I ended up buying a church instead of buying a temple. Câu hỏi đó là người Tây phương theo Thiên Chúa họ sống đầy đủ, sung sướng, dễ sợ lắm, đầy đủ mà xa hoa, dễ sợ. Còn người Á Châu mình nghèo hơn nhiều, thành ra tại sao có chuyện như vậy? So he says the Christians, the Catholics, they follow the Westerners' standards, so they are much better off. They are much more. They're much richer, much more comfortable, much more successful, much more visible. But the Asians, they seem to be lacking behind as far as those standards go. So how come? Thầy mới trả lời là thầy cũng thấy như vậy, thành ra bây giờ mình theo cái nhà thờ, mua nhà thờ, hy vọng cái văn hóa mình nó chuyển. So I thought, I thought about that. I said maybe instead of buying a temple, I buy a church. Maybe my luck will change. Okay, you can't beat them. You join them, right? Yes, Anna, you have a question? I was just going to mention that there's a misconception of being Christian and being equals to being rich or affluent. But they are affluent, aren't they? It's not true. You see all Latin America is part of the. You know what they want to do, and the Pope is so angry at Bolivia, I believe, because the president says no more Nazis here. Not with these. Right. It's a nonsense for the society, and it's just sinking her into ignorance. Right. And we're not progressing. Right. Everybody's so poor. Right. Everybody's so, because I know for a fact, coming from a Catholic country, you have to be submissive to the rights, to whatever the almighty clergy has to say. Right. And there is no way for growth unless you are just a person that is always getting influence through the church. At one point, that was what happened in 1917, and there was a war in 1922 that even the Vatican allowed to go for it. So they just wanted the power of the countries. And if you see how the evangelization came, it came with the cross and with the how do you say? If you wouldn't become a believer, you will be sacrificed. You will be killed practically. Right. So it's a religion that it was instigated on us, put in us by fear. Same thing with what happened in Myanmar right now. The Rohingyas are being persecuted by the Buddhist monks and the devotees. Similar kind of thing. Oh yeah, the monks in Myanmar. I hope is they don't go after me. They are telling the disciples to go and club and kill the infidels, the non-Buddhists.
Oh, yeah. Cái thời mạt Pháp bây giờ bên Miến Điện đó, là mấy ông sư đó nổi tiếng dễ sợ lắm, là xô ra lệnh cho đệ tử của mình đi giết cái người không phải theo Phật giáo, diệt chủng đó luôn, dễ sợ không? It's the first time that a monk actually officially advocates killing the non-believers. Lần đầu tiên trong lịch sử Phật giáo mình á, mà một ông sư mà dám chủ trương đó, những người không theo mình có quyền giết họ. Lần đầu tiên, this is the first time I know of in history of Buddhism. That's why you know it is the work of the demon. Mấy cái đứa này là tụi ma quỷ. Okay. Ma quỷ nó làm những chuyện như vậy đó. They do the demonic things. You know. Yeah. Thì cái mấy người đó là không, mấy ông sư đó chủ trương là đi giết mấy người kia. Không, đó là Phật giáo. Ông sư đó, cái sư Đăng Hoa nổi tiếng lắm. Còn trẻ, he's only 50, khoảng chừng 50 tuổi thôi. He's much older than I am. Okay. I mean, he looks much older. Hả? Ông sư. Nhiều người lắm, nhiều người theo. He has a huge following. Bây giờ giống ông sư, ông tu giỏi, ông đâu cần đi đánh, cần đi giết người đâu. Ông ra một cái thép một cái là biết bao nhiêu người là đã ấy rồi, đâu cần đâu phải không? Mà ông sư đã đi giết người là quá xóa. Thì tại vì cái đó mấy cái nhà tin tức mới tới phỏng vấn mới nghĩ là ông này là người đại diện cho Phật giáo. Nó hại mình cái chỗ đó. Mình nói Pháp đâu ai tới nghe đâu, mà nó kêu đi giết người, nhà tin tức, TV, radio, internet tới phỏng vấn. Thầy chủ trương đi giết người ta là sao vậy? Nó nói thế, nó đầy đủ chi tiết hết. Còn mình giảng Đại Pháp, nhìn Lục Đại Tông Chỉ, không có đài TV nào tới nghe hết. You see, amazing. These guys have said, you know, we should kill these Muslims and so forth because it's the right thing for a Buddhist disciple to do. And now they get TV coverage from BBC, from ABC, and so forth. Okay, and they interview him and say, yeah, that's Buddhism. Whereas we talk about, you know, pure Buddhism. No one wants to no new station want to cover us. Nói về Phật Pháp mà chánh Pháp không ai muốn cho coi hết. Ta muốn tới coi cái gì đấy, xá lời thì muốn tới, chứ còn mà nói về Phật Pháp không ai muốn tới. We talk about the Sriras that come, okay, the TV station will come. We talk about the Dharma, no, yeah, they don't come. Yes. Ở trong chùa sao thầy cô nói tầm bậy dữ vậy? Không, Phật giáo, thờ Phật Đà, lạy Phật Đà Hoa, mặc áo vấn đâu, đầu trọc lóc nữa. Yes. We went through this conversation and he told me about the monk that you said. And then the thing is, what I told him is, what happened is not, and I also mentioned that hurts Buddhism by what they are doing. But the thing is, it's not the religion that's the bad thing. It's wrong to think that, this Buddhism is bad or because of that, or Christian Catholic is bad because of the organization. It's not the religion itself that's the bad thing. It's the people in there that makes the trouble. And we cannot the truth, separate these two things, the organization versus the actual human being there who are executing these bad things. He's a low-level monk. There's many more senior monks in his country, and I'm surprised that they don't speak up.
That's disappointing to me. He's confused, so he wants to seek notoriety and rewards, financial rewards, and so forth, material rewards. That's why he's doing these things. Okay, but there are many more senior monks that they did not even speak up. That it makes me very sad that such a country would lack the leaders, the spiritual leaders, lack spine and lack concern for the religion in the country. That to me is very disappointing. That's all. Whatever they do is what they do. It's, I don't need to criticize people. I don't mean to criticize people. Thì nói những chuyện này không phải để chỉ trích người ta. Nhưng nói là cái thời buổi nó như mạt pháp nó như vậy. Có những người ta làm như vậy, cầu danh, cầu lợi, cầu cái tiền tài để mà làm những chuyện như nói người ta thích nghe thôi. You see, these people talk about, advocate things that people want to hear. Họ muốn nghe những chuyện như vậy thôi. Okay? Thành ra gọi là mị dân. Okay? Thành ra that's not the proper Dharma. Cái chánh pháp không phải như vậy. It's part of the landscape of the world religions. Cái đó là cái tôn giáo thế giới nó như vậy, cũng có cái tốt cũng có cái xấu. And that's why we talk about the principles in order for you to decide what's good for you, what's right and what's wrong. Thì mình bỏ thời giờ mình nói pháp để quý vị nghe, quý vị biết được cái phải, cái trái, cái đúng với cái sai. Chừng đó thôi. That's all we hope to do. Okay? Nói về Thiên Chúa giáo với Phật giáo, thì Thiên Chúa giáo nó đi quá gì quá là đó. Rồi nó đi tới mà nó chúng ta ở tiếng Việt mà đi tới trên trời thôi. Phật giáo mình thì mình đi tới mình mà vô Phật giáo thì mình để thoát được cái luân hồi. Hai cái nó phải chia ra, bởi vì ở trong Thiên Chúa giáo người ta thích quá. Tại vì Thiên Chúa giáo là theo Thiên Chúa giáo là đủ ăn đủ mặc mà bị đọa không có thể. Đọa lập tức ở trong cái thế gian này luôn mà không thấy. Cái nghiệp giàu có quá rồi đi làm tầm bậy thì là tầm thấy rõ ràng đấy. Bây giờ thì có nói đi lắc đi gà thôi đó. Mấy người tiểu phú rồi nó đánh tới bây giờ nó đánh bạc, nó giàu quá chừng quá. Nó đánh bạc đánh tới bây giờ nó không nhà không cửa. Nó xuống ở trong cái hầm lắc đi gà nó nhiều tầng lắm á. Từng thác nước nó ở trong nó ở mỗi thác nước nó có lương cái gì nó gần nó bị đọa lạc tới nó không có biết. Phật giáo mình á tu làm sao để thoát cái đường đó. Mình nghĩ Phật giáo mình rất là hay. Còn người nói là cái Phật giáo nó khác ở chỗ là mình người ta giàu người ta đọa, còn mình tu là mình để giải thoát. See, Gojin made a very important point. He says, do not be fooled by appearances. Maybe the other religions are successful. They have money, they have wealth, they have power, they have political influence, they have support, they have many more followers. Okay, but that still they still eventually will fall. They cannot escape the wheel of reincarnation. Whereas in Buddhism, the objective is not to accrue material things, but to get out. Okay, and end suffering. Mình đọa là khổ, mình thoát luân hồi là mình giải thoát, là mình sung sướng. So it's a matter of choice. You want to attach to worldly things, nên quý vị chấp vào những cái vật chất bên ngoài, the external things, you know, the cars, the money, the food, and the airplanes and so forth, helicopters and so forth. Quý vị muốn Chúa nghĩ cuộc đời quý vị đối với quý vị nó quan trọng là mình cần sống cái nhà cho nó tốt, xe hơi cho nó đẹp, có nhiều tiền trong nhà băng này nọ, thì cái đó gọi là cái thế gian pháp. Mình ý dựa vào cái ngoại vật. The difference is that worldly people, they're attached to apartment buildings, they're apartment to cars, you know, and so forth. They attach to external things. Nó chấp vào cái ngoại vật.
Thành nó kẹt vào cái vòng luân hồi. That's why you attach to these things. That's why you cannot get out. In Buddhism, và cái áo mình là khác. We let go of the attachment to external things. Mình xả những cái chấp trước về cái ngoại vật. Okay? It doesn't mean, at the same time, even though we detach from the external things, but we still contribute to society. Mặc dù mình xả bỏ những cái ngoại vật, nhưng mình vẫn cố tâm, quyết tâm mà mình đóng góp về xã hội, nghe chưa? Because we care. We care for the people who don't know better. Mình vẫn kính trọng, kính mến những cái người mà người ta mê muội. Mình đâu trách người ta. We don't judge them for being confused, for being misguided. We still want to help them the best way we can. Mình sẵn sàng muốn giúp họ như thường. Okay. Now, what is the difference? Someone said that the Westerners or the other religions, they are doing far better. They have much better mosques, better looking mosques, much more imposing mosques. Mấy cái tôn giáo khác, chẳng hạn như mấy cái chùa, mấy cái nhà thờ của họ đẹp, nó huy hoàng như thế, đúng không? They're tourist attractions and so forth. Whereas our Buddhist temple, especially Vietnamese Buddhist temple, như mấy chùa Việt Nam đó, okay, trông nghèo nàn vậy sao? They're nowhere near the level of the churches, the great churches of the world, great monuments of the world. Why is that? Tại sao như vậy? It's by design, nó cố ý như vậy. Okay. Cố ý sao? Why is it? Yes. Cô giơ tay, thầy cho cô cái lý do cố ý như vậy để dành phước, mình quay theo phương Cực Lạc mình tụ. This is talking to a Pure Land person. I said the reason that we don't spend money on the external things like our cars and the huge temples and the clothing and so forth. Okay, mình không bỏ cái phước báu của mình mà mình xài mua áo quần, nhà cửa, chùi tiền cho nó lớn. Okay, cái đó tại mình muốn tiết kiệm cái phước mình, để mình cái phước mình không xài á thì mình đi đâu nó theo với mình. Remember the blessings. Okay, if you want a big church, it takes a lot of blessings. You get a big church, you have few blessings. Okay, có cái nhà thờ cần lớn chừng nào thì phước mình cần vơi chừng đấy, đừng có ham. Okay, rõ ràng có cần lớn chừng nào càng cháy túi chừng đấy. Chứng minh cái đấy. The bigger the temple, the poorer you become. Okay, and so what happened is I explained to this Pure Land person here. The principle is very important. The blessings are yours. Cái phước là của mình. Mà mình có tiền, mình xài nó hiện ra ngay. If you want to use up your blessings, they manifest into material things. Cái phước mình có, mình muốn xài nó mới hiện tiền ra bằng những đồ vật chất. Is it clear? Is it clear? So if you say that the Buddhists are poorer and the Christians and the other religions are richer and they're more blessed, not true. Thành nói cái nói mà cái người Phật giáo mình, ông sư Phật giáo mình, ông thầy, bà cô đó, mà họ ít phước hơn cái người mà bên Đức Giáo Hoàng chẳng hạn, không đúng. It's not true. These people who have the big churches actually have fewer blessings than the people who have nothing. Cái người mà có của cải nhiều nó lộ ra như vậy, thiệt ra phước họ ít hơn những cái người mà không có của cải. Tại sao như vậy? Tại vì quý vị không xài của cải đó thì quý vị đi đâu đó nó đi theo với quý vị. See what happened? This is a very critical distinction. If you have blessings
but you don't use them up as material things, okay? Wherever you go, the blessings stay with you. In contrast, ngược lại, cái nhà thờ mà quý vị to mà quý vị mua được đó, okay? Whereas the church, the big church you just bought, okay? It comes from your blessing. Đó là cái phước của mình. No two ways about it, đúng không? If you don't have the blessing, you cannot have these material things. You don't have the blessing. You have the blessings. You don't have it. Cannot have the money to go do things you want to do. Không có phước thì không thể nào có thể nó hiện ra bằng tiền để mình có thể mua là làm những cái mình thích làm. Okay, that's the nature of blessing. Cái phước nó phải như vậy. So these people they manifest these blessings. Okay, the blessings materialize in terms of churches, of money, of fame, of cars and so forth. Thì những cái người có phước đó, nó hiện tiền ra bằng cách họ ham bằng cách là nhà thờ cho lớn này, có tiền này, có xe cộ này, có áo quần này, sang trọng này. Okay? Thì cái phước đó chỉ trong đời này thôi. That blessing right there is used up this lifetime. It's gone. So the next lifetime you have few blessings. Là kiếp sau cái phước mình nó vơi. Okay? That is why I told the Pure Land believer, kể cái người theo pháp môn tịnh độ đó, mình để danh phước, mình qua bên Tây phương cực lạc, mình tu đó, thì cái phẩm vị mình nó cao hơn, thành Phật nó lẹ hơn. I'm telling you, if you spare, you save up your blessings, and you go to the Pure Land, okay, you go with a higher grade of rebirth, meaning that you become a Buddha a lot sooner, a lot quicker. So what is your preference? Quý vị thấy nó rõ ràng không? See, the worldly dharma, the worldly religions, they want to enjoy the success right now, this lifetime. Cái thế gian pháp họ thích cái sự thành công, cái sự hưởng thụ cái kiếp này thôi này. Mình thì mình để dành để mình tu. See, whereas in Buddhism, we save our blessings so that we can use them for cultivation. Yes? Pastor, do some of us choose to come back and cultivate and not go to the pyramid? Yes, a lot more than you think. Do they remember that happened? What for? Do they remember that? It doesn't matter because you back here because you're on a mission. Once your mission is done, you go back. Why do you have to remember? What does it have to do with your mission? Just like the commandos, they drop you into behind enemy lines, and you do your job, and you disappear. Ever seen SEAL 6, that movie? You guys have no sense of humor. These guys are so boring. Cái gì chán như sợ. I can't believe it. As a monk, I'm a lot more aware of these beautiful things in life than you guys. Thầy biết mấy cái chuyện này còn rõ hơn quý vị nữa. Quý vị không biết trời trăng gì hết à. Hả? You want to say? Who's the best singer nowadays? Ai là người ca sĩ nổi tiếng bây giờ? Anyone would like to know? Ai biết không? Scream. Let me show them. Would you like to hear a great singer nowadays? Muốn nghe cái người ca sĩ hay không? You see, in the spirit of, you see, I personally believe that whatever we do, we should give it our best. Thầy tin cá nhân thầy, mình bất cứ mình làm cái gì mà cố gắng hết sức của mình. Agree, disagree. That's our small contribution to the world. Mình làm cái gì, sống cuộc đời này, mình có cái cống hiến gì cái cuộc đời này. Okay? So we want to do our best. Okay? So I'm always interested in these outstanding talents of the world. Mà thầy khi nào thấy những người giỏi, thầy rất là phục. Thầy muốn tới tìm hiểu người ta. So whether it's Ta Bảo Phả Quảng hoặc là Đại Bảo Pháp Phương, thầy coi he's a great leader. So what is he about? I'm curious about those things. Thầy rất là tò mò, người ta giỏi, thầy muốn tới nghiên cứu coi thử người ta ra sao ngay lập tức. So I want to share you tonight, okay? Tối hôm nay,
thì chia sẻ cùng quý vị. Okay. It only takes a few minutes to show to make my point. Để cho quý vị thấy cái này thôi. Okay. It doesn't matter. It's only a few minutes. So if you can do it, that's fine. Okay. Now, I'm fully set up for it. So do bear with me. Okay. What happened? It's this laptop is very slow. Again, the Buddhist very sense of humility. Quý vị thấy cái máy mình nó chậm hơn là máy mà Thiên Chúa giáo vì chắc nó xong rồi. If you go to a church, you be you be. No, I see. Dimash. Okay, are you ready? Are we ready? Would you like to hear? Okay? This is so cool. Patient. Kiên nhẫn. Okay? Just listen. Hey, Helen, pay attention, okay, girl? Okay. Are we ready? Yeah. What's a super easy way to tell because that's Let me poop. Give air. Yeah. Okay, listen. Okay. Yeah. Nghe này. Be patient. This is Chinese. Yeah, người Tàu. Yeah. 加油! Can we increase the volume a little bit? Anyone knows how to do this? It's a French song. Huh? Cao dễ sợ. Why do I live? Why do I die? Tại sao tôi sống? Tại sao tôi chết? Tại sao tôi cười? Tại sao tôi khóc? Why do I laugh? Why do I cry?
Sleep, baby, sleep. Ngủ đi em bé. Hay không? Hay không? Rất là fascinating. Chưa bao giờ người đó, I never heard anyone who can sing like this my entire life. Chưa bao giờ nghe hát được như vậy. Nghe. Okay, that's enough. That's enough. No, we're here to speak Dharma, not entertainment. Mình nói pháp chứ không phải là mình ham vui. Isn't that cool? I mean, can you imagine if you know, it's such a beautiful thing to contribute to the world. Quý vị thấy không? Là mình hát hay được như vậy, và mình cống hiến cuộc đời, mình thấy mình làm người ta phấn khởi, ta thích thú. Can you know, bring joy and excitement to people in a good way? Okay? See, these people are after profit. We bring it and then speak Dharma to them. See, it's like I'm doing to you right now. I use them to speak Dharma to you. Quý vị thấy không? Thì người ta dùng những cái hay, những cái khiếu này để ta làm tiền, còn mình dùng những cái này để mình nói pháp, giúp người ta nghe, giúp người ta hiểu. Okay. You see, so now finally for tonight, cuối cùng thầy sẽ nhắc các vị, there's a different approaches, hai cái cách nó khác nhau. The worldly religions, cái tôn giáo khác đó, okay, thì họ chú trọng cái thành công để mà hưởng thụ. They are attached to success so that they can enjoy themselves. Whereas in Buddhism, Phật giáo mình đã biết, we have the wisdom. Bên này mình có cái đường lối của trí huệ. This is the way of wisdom. Where we realize that instead of, like my master said, như Ngài Thiền nói, and many of patriarchs said the same thing, mấy ông tổ nói như vậy đó. To enjoy your blessings is to end your blessings. Hưởng phước thì tiêu phước. Alright? To endure suffering is to end suffering. Và nhận cái khổ đó thì liễu cái khổ. In other words, the only way to end your suffering forever is to endure suffering. Nói cách khác, người trí huệ dạy chúng ta rằng, Phật Bồ Tát dạy rằng, có Phật Bồ Tát mới hiểu được cái chuyện này thôi đó, là cái vị hưởng phước thì tiêu phước, mà nhận cái khổ là liễu cái khổ. Cách duy nhất, that's the only way forward. There's no other way. Không cách nào khác được hết. So we're here to teach you about enjoying yourself and success and so forth. It's a worldly dharma. Cái người mà nói là cái pháp này pháp mà thành công, cái sự nổi tiếng này nọ, cái lợi lộc, cái đó là thế gian pháp. Còn cái mình nhẫn chịu cái khó khăn, làm cái khó khăn. Whereas on outside we do the difficult things to do, endure the hardship, endure the suffering. That's how we're gonna end all suffering forever. Và nhận cái khổ, chịu đựng cái khó khăn, cái thử thách, thì như vậy mình sẽ không bao giờ khổ nữa hết. Là cách duy nhất, that's the only way. There's no other way. Không cách nào khác hết. Okay? Success is not measured by external things. Là cái sự thành công á, nó không được đo lường bằng cái ngoại vật. Success cannot be measured by the size of the church. Không thể nào cái thành công qua là cái chùa nó lớn chừng nào, cái nhà thờ nó lớn chừng nào. How much money you have in your bank account? Bao nhiêu tiền trong trong nhà băng của mình. The success is measured by your lack of suffering. Mà cái thành công trong Phật giáo mình đó, là không còn khổ nữa. No more suffering. No more attachments. Không còn chấp trước nữa. So that's why Mahayana, thành cái đường đại thừa mình, it's a way, thành cái đại thừa mình là cái đường đi to gradually let go of the attachments that prevent us from opening our real wisdom. Cái đường đại thừa mình tu đó là con đường đi, ok, nó có cái dùng ý nó đi nó từng bước như vậy để mình gỡ những chấp trước mình
mà nó khiến mình không thể nào mở trí huệ được. So there's a secret in Mahayana approach. Với Đại thừa mình có những cái bí mật, mình biết cách làm để mở trí huệ, có phương pháp để mở trí huệ. We have the methodology to open our wisdom and end all suffering forever. Có phương pháp để mở trí huệ mình và liễu cái khổ, luôn luôn không bao giờ khổ nữa. Whereas the worldly approach is that they gauge their success, they gauge they're attached to success and gauge their success on external things. That's why they never end the suffering. Okay, that's the difference. That is why if you say that the Westerners are more successful than the Asian and the Buddhists, it's not true. Ta nếu nói mà người Tây phương ta có nhà thờ, có tiền bạc, có địa vị, ta có tài sản nhiều hơn Phật giáo mình, họ thành công mình, đó không đúng. Okay, bên mình không thèm những cái đồ đó chứ không phải là mình không thiếu. In Buddhism, to be honest with you, we don't care for those things. That's why we don't want them. Mình để dành mình đi qua Thế Vương Cực Lạc. We save them for the Western Bliss Pure. We save them for cultivation. Để dành những cái phước báo đó để mà tu, chứ không phải để mà phí. Okay? Does it make sense? You like the, what do you think of this guy here? Cái ông ca sĩ kinh nghĩ sao? Huh? Isn't that incredible? Thua A Lúng. Yeah, Kazakhstan. Yes, yeah. He has a lot of YouTube free videos. He's something else. The voice is something else. Cái giọng này nó tuyệt vời, giọng cao mà thấp nó đủ, không thể tưởng tượng được. It's incredible. It's powerful voice too. It's not just like a weak voice. Cái giọng nó mạnh dễ sợ luôn. Chứ sao? Phước báo dễ sợ mới ra được cái giọng. Yeah. Tội mấy người này thường bị dính thuốc phiện đối với tùm lum tà la, khổ lắm. He says this is success here comes usually with a price. Your promoters, they hook you with drugs. That's success. The price is success in our world. Cái sự thành công thế gian, cái nổi danh trong thế gian mình nó kẹt vào cái chuyện tứ đổ tường. Ngày nó biết làm thiện rồi này, nó cho đi ăn mày luôn, nó đòi là hết rồi, bỏ ra, giáo mình không có cho mong cầu, không có cho mong cầu, phải làm. Yes. Actually, three things. One, the rich people, the more well-off Catholicism or Christian or Buddhism, they usually are not the one who's cultivating, who's more closer to the religion. Yeah, the problem with wealth is that money corrupts. So it's both ways. Corrupts you. It doesn't matter. So it's not a blessing. Even a Christian, my Christian Catholic friend would say it's not a blessing because they are further away from the God, from the blessing. And then the second thing is a lot of the practice of Catholicism or Christian that you can pray for things, it actually is not true. Actually, that's not the correct concept. Correct concept is you are not supposed to actually ask God for anything for yourself. That is by and of itself a sin. But like I told him about wouldn't we pray for Buddha, please help us with this. I don't understand about Catholicism because I never studied it. But I disagree with your points. What's the point of believing in God and you cannot ask God for things? What's the point of believing in Master YongHua, you cannot ask him for things? For themselves, that's the reality. For other people, it's fine. It's not true. That
how can you, let's say, my master, his disciples ask, I'm sick, master, can you help me so that I can cultivate? They ask for favors all the time. That's the difference. That is how he's telling me. So that's why I don't dare comment on their religion, that since I don't know much about it. So I'm gonna plead ignorance. I can't comment. I can't. So they don't get the blessing as the way we think they do. And actually, when they do go With all due respect, they're very useful. They're doing their good for the people who believe in them. Okay, but it's not for everyone. They're very good for the world in that without them, the world will be a lot worse off. That's a fact. So I find it very hard to knock that they are helping the people they're supposed to help. So it's like we are helping the people we are supposed to help. Okay? The different functions. Okay? We have different use, different groups. We're serving different groups of people, of living beings. They're good. They're very good, you know. Yes. Want to add, it's a matter of morals. I mean, again, I was raised and born Catholicism. My grandparents were Catholics. Everybody, the whole generations came like that. So it's not, and I see good on them. Yeah, it's very good. They have a lot of good that's remarkable. That's good. I mean, the fact they advocate charity.